3 bước đơn giản để hô biến vở cũ thành sổ tay xinh xuất sắc. Cùng làm với mình thôi nào. Mình dùng giấy bìa màu để làm bìa sổ. Đây là khổ A4 nha mọi người. Đầu tiên thì mình sẽ chia đôi dọc cái tờ giấy này ra, sau đó cắt ra và mình sẽ sử dụng một nửa để làm bìa sổ. Vì cuốn sổ này của mình là sẽ kiểu gấp nhiều lần, thế nên là mình sẽ cần một phần giấy dài nha. Bây giờ là sẽ chia chỗ này thành 4 phần nhá. Mọi người sẽ dùng thước để đo. Tức là mình sẽ có 4 phần giấy bằng nhau. Và ngoài ra thì mình sẽ có những phần nhỏ hơn, khoảng 0,5 và 1cm. 0,5 là 2 phần nhỏ và 1cm là phần to ở giữa. Để lát nữa khi gấp sổ lại thì nó sẽ vừa xinh nha. Mình dùng bút chì để kẻ. Và mỗi đường kẻ này thì mình sẽ hơi mạnh tay một chút, để khi mà mình gấp lại nó cũng sẽ dễ hơn nhá. Vì bút chì vừa nãy cũng đã in hẳn xuống giấy đậm hơn một chút, bây giờ mình gấp nó sẽ rất là dễ. Mình cứ gấp lần lượt theo tất cả những đường mà mình vừa kẻ. Mọi người có thể là gấp ngược xong rồi lại gấp lại. Ở đây là mình sẽ gấp ngược như thế này để nhìn cái phần đường kẻ cho dễ. Sau đó thì lát nữa mình sẽ lại gấp quay vào trong, thì cái phần đường kẻ nó sẽ ở bên trong nha mọi người. Có thể dùng tẩy để tẩy đi, còn không thì mình cứ để như vậy cũng không ảnh hưởng gì. Vì cái phần kẻ bút chì này nó sẽ vào các cái đường nếp gấp, thế nên là cũng không bị kiểu bị lộ hay là bị xấu gì đâu nha. Gấp hết một lượt rồi thì bây giờ mình sẽ gấp ngược lại để cho cái phần đường kẻ vào phía bên trong. Mọi người sẽ thấy là ở đây mình sẽ được 4 phần. Có 3 phần gáy sổ, 2 phần ở hai bên là nhỏ hơn và cái phần gáy sổ ở giữa là to nhất. Bây giờ mình sẽ sử dụng tiếp giấy bìa màu để dán vào các cái phần sổ này. Mình sẽ sử dụng các màu khác nhau nhá. Nếu như mà muốn dán bìa màu thêm vào đây thì mọi người nên sử dụng các màu khác nhau giống như của mình. Chứ nếu mà dùng cái màu mà giống với cái màu vừa rồi mình làm bìa ấy, thì không cần nha. Tại vì cái phần giấy bìa ấy, đã gọi là giấy bìa thì nó khá là cứng cáp. Ở đây là mình thêm vào để cho nó có nhiều màu, cho xinh hơn, chứ không phải thêm vào để cho cái phần giấy nó thêm cứng cáp nha. Giấy bìa màu này thoải mái để làm bìa sổ rồi, rất là cứng, rất là đẹp luôn nha mọi người. Thêm keo vào, sau đó thì mình sẽ dán 6 tấm bìa nhá. 6 tấm bìa thì là 4 tấm cho 4 phần ở bên trong và 2 tấm để cho hai cạnh bên ngoài nữa. Thêm keo và dán lần lượt từng tấm một cho đến khi mà dán xong nha. Mục đích của mình là dán cái phần giấy màu này để cho nó đẹp, thế nên là cái phần giấy bìa màu này sẽ nhỏ hơn một chút so với cả cái phần bìa màu xanh mà mình đã làm một tấm to nha. Rồi lát nữa các chi tiết ở bên trong của mỗi cái tấm bìa màu này nó cũng sẽ nhỏ hơn một chút để mình nhìn nhiều màu cho nó xinh. Mình sẽ sử dụng các màu khác nhau nha. Tùy theo cái gu của mọi người muốn cùng tông màu hoặc là muốn nhiều màu rực rỡ. Mình thì làm mấy cái đồ như này thì mình hay thích là nhiều màu nhìn cho nó rực rỡ một chút. Thì là mỗi một phần mình sẽ dán một màu khác nhau. Nhưng mà màu nó cũng không phải là quá là kiểu loè quá. Mình có thêm cả màu đậm và cả màu nhạt để nhìn nó tức là ở đây nhá, đầu tiên là màu hồng. Mình sẽ dùng giấy ở vở viết cũ ấy, thì cái giấy này là cái màu trắng nó khá là nhạt thôi, thế nên mình sẽ sử dụng màu hồng. Thì cái phần tiếp theo là cái màu tím nhạt nhạt thì mình sẽ sử dụng là cái giấy màu để dán vào đó. Tức là mọi người lựa màu cho phù hợp nha. Thêm keo sữa vào, sau đó thì mình sẽ dùng kẹp để kẹp lại cho đến khi keo khô. Mọi người đừng coi thường cái em keo sữa này nha. Nhìn vậy thôi nhưng mà gắn rất là chắc. Lúc đầu khi mà chưa dùng cái keo sữa này quen ý, mình cũng sợ là dán keo kiểu này thì nó sẽ không chắc. Nhưng mà sau khi đã dùng nhiều rồi thì mình cảm thấy là cái keo sữa này cực kỳ là tiện, cực kỳ là xịn luôn ý. Vì khi keo khô nó sẽ gắn rất là chắc. Giống như quyển sổ màu trắng vừa rồi của mình ý, khi keo nó đã khô đi thì gắn rất là chắc luôn. Tiếp theo thì đây là những cái chi tiết mà mình sẽ dán cho các cái phần ở phía sau đấy nhá. Tức là một phần thì sẽ là dán giấy này. Phần đầu tiên là mình sẽ dán giấy trắng, tiếp theo sẽ là giấy màu và hai cái cuối cùng sẽ là những cái phần giấy nốt. Phần keo sữa sau khi đã khô thì thực sự nó sẽ dán rất là chắc. Mọi người muốn lấy một tờ giấy ra thì mọi người sẽ phải xé ra nha, chứ cứ thế cầm mà kéo nhẹ nhẹ nó không ra đâu, phải dùng mạnh tay một chút thì nó mới ra. Thế nên cứ yên tâm là rất chắc. Ở đây thì mình thêm washi vào để trang trí cho đẹp thêm thôi, chứ cái washi này nó không thể dán chắc bằng cái keo sữa được nha. Mình cố định thêm ở phần trên này để nhìn cái phần giấy của mình trông nó đẹp hơn, nhìn nó xịn sò hơn thôi ấy.
Rồi bây giờ là thêm keo vào toàn bộ một mặt giấy, sau đó mình dán xuống, tức là mình sẽ thêm hết vào mặt dưới cùng nha. Sau đó thì mình dán cố định tất cả cái phần giấy này xuống cái phần bìa sổ mà mình vừa mới làm xong. Trước khi chọn phần bìa màu ấy để làm sổ là mình đã cần phải lấy ra các cái chi tiết mà mình định dán vào sổ rồi nha. Thì nên là mọi người cứ lựa hết các chi tiết đi, sau đó thì mình sẽ chọn màu để làm sổ cho phù hợp. Sổ cái bìa ngoài cùng ấy là cái màu mà mọi người thích, tất nhiên rồi. Còn các cái phần bìa ở bên trong ấy nó sẽ phải phù hợp, nó sẽ phải làm cho những cái phần chi tiết này của mình nó đẹp hơn. Ở đây là mình đang chọn màu kiểu, ví dụ như cái đầu tiên màu hồng là màu đậm thì cái phần dán trên đấy nó sẽ là màu nhạt. Tiếp theo là cái màu tím nhạt nhạt thôi, thì những cái phần mà dán trên cái màu tím đấy thì nó sẽ là màu đậm hơn. Rồi tiếp theo là màu xanh đậm này, thì cái chi tiết dán lên trên đây nó cũng sẽ kiểu nhẹ nhẹ yêu yêu thôi, thì cái màu xanh đậm nó sẽ làm cho cái phần màu nhạt bên trên nó nổi hơn. Tương tự như thế thì ở phần cuối cùng các màu nó sẽ làm nổi bật nhau lên nha. Thì mình thấy nó cũng khá là xinh xắn. Mọi người cứ lựa màu nha. Còn nếu không thì mọi người cũng có thể là cho tất cả 4 cái phần giấy màu. Mình làm 4 màu nhé. Mọi người có thể là để làm tất cả 4 cái phần giấy đấy cùng một màu. Thực ra thì nó vẫn xinh nha. Rồi bây giờ gấp 4 cái phần đấy lại thì ở đây mình sẽ trang trí thêm. Tức là chỗ này trang trí cho đẹp thôi nha. Mình sẽ không dán thêm cái gì vào, để ý là không dán thêm những cái giấy, những cái đồ dùng gì nữa, mà chỗ này chỉ dùng để trang trí thôi. Thì chỗ này là mọi người có thể ghi tên này, ghi nói chung là ghi những cái gì mà mình muốn, hoặc là ghi những cái thông tin của người sở hữu quyển sổ ấy. Còn cái phần bìa bên ngoài thì mình sẽ trang trí kiểu nhẹ nhẹ thôi. Còn nếu như cần ghi thông tin gì thì mọi người nên ghi thông tin ở chỗ này nha. Hoặc là nếu như mà mọi người muốn làm để mang đi tặng ấy, thì cái phần này là cái phần mà mọi người sẽ ghi những cái lời nhắn gửi, những cái lời chúc mà mọi người gửi đến cái người nhận nha. Mình thấy nó cũng khá là hợp lý. Mặc dù đây là cái quyển sổ mà mình tận dụng giấy từ vở cũ nha, nhưng mà làm quà tặng thì vẫn xuất sắc luôn. Mọi người cứ yên tâm, nó siêu xinh mà nó rất là dễ thương. Thế nên là nếu có vở cũ hay sổ cũ thì mọi người lấy ra để làm đi. Làm xong rồi để mình dùng, làm để làm đồ trang trí, hoặc là mình làm để mang tặng ấy, nó đều rất là đáng yêu luôn ý. Phần bìa bên ngoài thì mình sẽ dán trang trí lên trên đây. Mình không dùng sticker nữa, mà chỗ này sẽ cắt lấy vài hình trái tim từ giấy màu. Hôm nay thì toàn sử dụng mấy cái màu kiểu nhẹ nhẹ là chính. Cũng có một vài màu đậm nhưng mà ít thôi. Chủ yếu hôm nay là kiểu tông pastel nha. Như kiểu là hôm nay trời nhẹ nhàng, cảm thấy mọi thứ nó cũng cứ nhẹ nhàng ấy, thì mình cũng toàn sử dụng mấy cái màu nó nhẹ nhẹ thôi. Dán vài hình trái tim, rồi phần bên dưới mình sẽ ghi tên của mình vào đây. Mình không ghi quá nhiều thông tin đâu, chỉ ghi tên như này để mọi người nhìn là biết. Rồi, bây giờ là chúc mọi người sẽ có những cuốn sổ, những cái thành phẩm thật là xinh nha. Cảm ơn mọi người. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới nhất đó nha. Bây giờ thì hãy bắt tay vào để chuẩn bị thật tốt cho năm học mới nha. Bye bye mọi người.